các bạn đã quay trở lại với C giải kép là chi tiết của kênh Guitar Tiếng Quyết, và sau đây sẽ dẫn các bạn chơi bài Tình Cha với điệu slow rock. Nhắc lại cách đánh điệu slow rock, đánh móc chúng ta sẽ đánh các nhịp là 3 3 2 1 2 3, 3 3 2 1 2 3, 3 3 2 1 2 3. Các bạn sẽ nhấn mạnh vào dây bát và dây 1. Khi quạt các bạn sẽ đánh 6 nhịp xuống, nhìn trên hình nhé. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Bùm chạy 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 chạy, bùm chạy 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 chạy. Các bạn sẽ nhấn mạnh vào nhịp mũi tên to. Và để xem kỹ hơn cách đánh điệu slow rock, các bạn có thể bấm vào đường link trong phần mô tả các điệu điểm hát cơ bản. Hợp âm sử dụng trong bài này là hợp âm la thứ, dây 2 ngăn 1, dây 3 ngăn 2, dây 4 ngăn 2, bát dây 5. Hợp âm la 7, dây 2 ngăn 2, dây 4 ngăn 2, bát dây 5. Hợp âm re thứ, dây 1 ngăn 1, dây 2 ngăn 3, dây 3 ngăn 2, bát dây 4. Hợp âm mi 7, dây 3 ngăn 1, dây 5 ngăn 2, bát dây 6. Hợp âm pha trưởng, chặn ngăn 1, dây 3 ngăn 2, dây 4 ngăn 3, dây 5 ngăn 3, bát dây 6. Hợp âm son trưởng, dây 1 ngăn 3, dây 5 ngăn 2, dây 6 ngăn 3, bát dây 6. Hợp âm đô trưởng, dây 2 ngăn 1, dây 4 ngăn 2, dây 5 ngăn 3, bát dây 5. Bây giờ mình sẽ ghép chậm từng đoạn để các bạn tiện theo dõi. Và nếu đây là lần đầu tiên các bạn xem series ghép lời chi tiết thì hãy like, subscribe kênh để có thể xem các bài hướng dẫn mới nhất của mình nhé. Bắt đầu chúng ta sẽ đánh móc. Tình cha ấm áp như vầng thái dương, có thể đánh móc tiếp, hoặc chúng ta sẽ có thể đẩy sang đánh quạt để đẩy cái cao trào của bài hát lên, và mình sẽ chơi theo cái đánh quạt để các bạn tham khảo nhé. Hãy subscribe.
câu câu này câu mà hãy và con hãy nhớ lời cha sống cho nên người và con hãy nhớ chớ bao giờ giấu ra. Thì chỗ này chúng ta nếu muốn xử lý theo cách nó lắng giống như bản gốc đâu phải không cần đàn, ta chỉ cần hát thôi. Ví dụ mình sẽ làm theo cái cách này, vừa rồi là mình vừa đàn vừa hát, mình sẽ ngắt phần đàn đi. Cho nên người và con hay chớ bao giờ dối gian. Giờ thì hát tiếp vào đoạn sau. Đó, một bài hát có rất nhiều cách xử lý khác nhau, các bạn cứ chơi quen, khi nào chắc nhịp thì chúng ta có thể tùy ý biến tấu theo cái cách mình yêu thích thôi. Đoạn sau bạn có thể chơi tương tự thôi. Chơi quen rồi, ta đẩy dần tốc độ lên. Và bây giờ là cách chơi bài tình cha. Và hy vọng các bạn chơi được bài này sau khi xem xong clip. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn bài dẫn tiếp theo. Chào các bạn, vừa đàn vừa hát các bài hát yêu thích không phải là quá khó, chỉ cần kiên trì rèn luyện trong một vài tháng. Tuy nhiên, trên thực tế thì có khá nhiều người có thể chơi được điệu, chuyển được hợp âm thành thạo, nhưng khi hát vào lại hay bị lệch, không khớp nhịp hát với cả nhịp đàn. Chính vì thế mà mình đã suy nghĩ và sáng tạo ra cái kiểu hướng dẫn ghép lời chi tiết này, và với mục đích là giúp cho những ai gặp phải những cái vấn đề mình vừa trình bày trên có thể sửa chữa và hát đúng giai điệu bài hát cùng với đàn. Cách hát trong một bài hát thì nó rất là đa dạng, tùy vào người hát có thể ngân nghỉ hay feel những cái chỗ khác nhau. Tùy vào những các bạn phối này, là những cái cảm xúc khi chúng ta hát. Và cái trong cái bài hướng dẫn hoặc là trong cái tài liệu mình thì mình sẽ làm một cái cách hát đơn giản nhất và giống với bản gốc nhất cho các bạn có thể tham khảo. Hy vọng các bạn có thể chơi được các bài hát mẫu và sau đó là chơi các bài hát tương tự. Cách sử dụng cái tài liệu này thì nó cũng không quá phức tạp đâu. Nó thiên về thực hành đệm hát. Các bạn chỉ cần theo dõi kỹ cái sơ đồ mà mình đưa lên trên YouTube và trong các cuốn tài liệu. Và khi hướng dẫn thì mình đều hát ghép lời vào với tốc độ là tương đối chậm để các bạn dễ dàng theo dõi hơn. Và khi chúng ta chơi được chậm rồi, có thể không cần nhìn nhiều tài liệu thì chúng ta có thể đánh nhanh lên và dần dần các bạn có thể quen được cái nhịp của bài hát, và từ một hai bài ban đầu quen thì chúng ta có thể chơi được rất nhiều bài tương tự với các điệu đó hoặc là các điệu khác cũng như vậy thôi. Cái bộ giáo trình này của mình thì có những cái điệu thường dùng, ví dụ như là điệu van, điệu slow rock, bolero, slow ballad, slow surf và disco. Và mình sẽ cố gắng dần dần mở rộng ra thêm được nhiều điệu hơn nữa. Hy vọng các bạn tiếp tục ủng hộ mình để có thể giúp mình có thêm động lực để tạo ra nhiều cái bài và những cái video hướng dẫn tiếp theo. Chào.